xin mời nam danh ca Chế Lâm. Tất cả chúng tôi có mặt hôm nay ở đây là cũng vì anh và vì hội Phan Rang Ninh Thuận. Tình Ninh Thuận nghĩa Phan Rang, mà không có anh là thiếu sót. Dạ xin Chế Lâm. Thì ở vùng nào? Em ở miền Nam nhưng mà em rất yêu miền Trung. Tại vì miền Trung có những bãi biển rất là đẹp. Tức là bây giờ là Phan Rang phải không? Yeah. Đây là hội Phan Rang, chị yeah. là Phan Rang phải không? Không, từ từ gia nhập hội Phan Rang, thân hữu và hữu nghị. Rất là quý quá, tấm lòng của chị và tất cả những người mà không phải là họ Phan vẫn có mặt ở đây. Đó là cái sự ưu ái mà dành cho chúng tôi, hết sức là vinh dự. Nhưng rất tiếc tối nay là những người Phan Rang chúng tôi không chịu nói tiếng Phan Rang. Cho nên quý vị cũng nghe, tôi cũng nghe mà tôi cũng rất buồn lắm. Nhưng mà tiếng Phan Rang tụi tôi đó, nó dễ thương lắm. Chẳng hạn như người ta nói ăn cơm thì chúng tôi nói ăn cung. Kính thưa quý vị, và sau đây Chế Lâm xin được vinh dự đứng ở đây để được san sẻ với hội Phan Rang. Đó là tình nghĩa mà gắn bó từ mấy chục năm nay. Và hải ngoại này ngày hôm nay thật sự là rất cảm động khi có mặt quý vị đến đông đảo. Chế Lâm cũng xin được gửi đến tất cả những sự thương mến của quý vị đến với hội, gửi đến quý vị lời thân chúc nhất. Và để góp phần trong cái buổi tiệc hôm nay, Chế Lâm xin được mời quý vị thưởng thức một bài hát Chế Lâm đã viết cách đây mấy chục năm ở trong trận Tết mùa Mậu Thân. Bài được mang tên Thương Hận, mời quý vị nghe sau đây. Có ai biết được có mình tôi buồn, dẫu trong tiếng cười ngấn lệ khoan quá hồn, để rồi ngưng cung đàn cuối khách về khách âm tình đôi. Tôi về tôi sống đêm dài, sống qua mấy vạn mối tình giữa đời. Có khi ngỡ mình đã gặp thầy duyên rồi, nào ngờ khi tan mùa cưới âm thầm tôi bước lẻ loi đi vào mơ mà thôi. Tắt nến cho môi còn mơ, mau chút cho đầy mắt chờ buổi đời hoang vỡ trang thư chuyện mình bằng giá tâm tư. Lòng nào không thấy ngồi nhớ, có ai đốt sạch lá vàng cuối trời để con em bằng sớm về xóa u hoài. Lệ mừng rưng rưng mình nói, ai là em gái lòng ơi, bao giờ em đến cùng tôi. Chiếc áo em làm ngày xưa, sống với tôi trọn mấy mùa. Vì không gian dối tâm tư, tựa đầu lưng quán bơ vơ, một lần yêu bao lần nhớ. Có đêm rớt sạch lá vàng cuối trời,
xóa hận để em cười. Chỉ dìm cơn đau trầm tới muôn đời tôi vẫn lẻ loi đi vào thương tiếc mà thôi. Chỉ dìm cơn đau trầm tới muôn đời tôi vẫn lẻ loi đi vào thương tiếc mà kính cảm ơn quý vị. Trăm gửi bông hồng trăm tới những người trăm, rất là cảm động. Và bây giờ một bài thơ nhỏ của anh Trương Xuân Bảo, tức là anh Bảo Truyền. Gia đình cũng xin được gửi đến quý vị. Hồi nào tới bây giờ quý vị chưa bao giờ nghe gia đình ngâm. Hôm nay là một điều hạnh phúc nhất ở trong hồi Phan Rang tôi. Tôi cũng xin được trân trọng mời quý vị nghe một bài thơ ngắn của anh Bảo Truyền. Anh Bảo Truyền viết: non nước Ninh Thuận. Xin quý vị cho phép gia đình được ban kiến. Ninh Thuận thân thang bốn quần đường, dòng bay về người núi Du Long. Đồng An Phước mong ước lòng hương thuộc bụi sơn. Thân hải không lưu tình biển già, Phan Rang hào kiệt mọc đồ vương. Tình kinh kim thường hoa thơm ngát, dòng cùng dòng Phan Rang một tiếng thương. Giọng Phan Rang, những người Phan Rang ở đây chắc nghe dễ thương lắm những người dân này. Và bây giờ tôi cũng xin được một bài ngắn cũng cảm xúc về tỉnh mình, cũng là ở trong những cái nỗi nhớ nhung quê hương. Bài thơ ngắn Phan Rang quê tôi đó. Phan Rang quê tôi đó, cứ mồi đồ hè về tỉ tê con ve khóc. Gió dọc cát mù bay. Phan Rang quê tôi đó, có tháp cổ trăm đứng đồi trời, sông dinh cạn nước cát lầm phơi. Thành phố nào nhớ không em, nơi chúng mình tìm phút êm đêm. Thành phố nào vừa đi đã mỏi, đường quanh co quyền gốc thông ra. Chiều đám ta nghe nắng chan hòa, nắng hôn nhẹ làm hồng môi em. Mắt em buồn trong sương chiều, anh thấy đẹp hơn. Một sáng nào nhớ không em, ngày Chủ nhật ngày của riêng em. Thành phố buồn nằm nghe khói bỏ, người lừa thơ chìm dưới sương mù.
ngồi bên em trong góc giao đường, tiếng kinh cầu để mong yêu đi. Chúa thương tình sẽ cho mình mãi mãi gần nhau. Rồi từ đó vì cách xa duyên tình thêm nhận, rồi từ đó chốn không ba em làm dấu nhà người âm thầm. Anh tiếc thương đời đau buồn em khóc chia phôi, anh về gom góp kỷ niệm tìm thành phố buồn lắm tơ vương, cơn gió chiều lạnh của tâm hồn và con đường ngày xưa lỡ. Giờ không em soi đã u buồn, giờ không em hoang vắng phố vườn, tiếng chuông chiều chậm chậm thê lương, tiễn đưa người quên núi đồi quên cả người yêu. Nhiều sáng gió trôi giạt lâu dài, tận chiến đấu tiêu diệt quân thù bảo tàng. Thường để hơi hay lắm nghe người dân yên, vì đất nước đang còn ưu tiên, còn tiếng khóc đi vào đến trường. Đêm đêm vọng về rừng sâu, rừng rừng tôi cắm tay nghe hồn khóc đêm sương mâu. Quê hương non nước tôi ai gây tận sâu tội tình, nhà Việt Nam yêu dấu ơi bao giờ thành. Kính cảm ơn quý vị và xin hẹn gặp lại quý vị một dịp khác, và xin ủng hộ hội Khăn Lành Chúng Tôi.